Nhân anh cha và con và thánh thần. Amen. Ngày thứ 9 nay mẹ hằng cứu hôm nay đã cuối tuần cứu nhật mà con hằng bữa chay đến sắp mình dưới chân mẹ. Hôm nay con kêu xin cùng mẹ gắn bó thiết tha trong cày hơn mọi lần khác. Con chắc mẹ đã nghe lời con cầu xin chẳng chút nghi nan. Mẹ sẽ ban cho con ơn con xin cùng mẹ, hay là ơn nào khác quý trọng hơn nữa. Nhân danh con mẹ, cái vì các sự đau đớn mẹ đã chịu, cái vì lòng mẹ lắm nay hay thương xót, và nhất là cái vì thương hiểu mẹ là mẹ hằng cứu giúp. Xin mẹ nhận lời con, anh thật cái thương yêu mẹ hằng cứu giúp bảo con rằng con có phép mà gắn bó sinh này, con nên trong cây, con phải trong cây luôn, là trong cây mẹ sẽ cứu giúp con mỗi giờ mỗi khắc trong đời con. Mỗi khi con tung nạt, mỗi khi lâm cơn nguy biến, mỗi khi gặp nỗi gian cơn, mẹ sẽ ban mọi ơn cần thiết cho con. Ôi mẹ rất dâu, con trong cây mẹ lắm, đến đổi từ bây giờ con xin cảm ơn mẹ vì các ơn lành mẹ đã ban về trước. Cảm ơn mẹ vì các ơn lành con trong cây lòng mẹ, ai vô ngần sẽ ban về sau. Thôi con sẽ kêu xin mẹ cho đến giờ tắt hơi, mà đợi ngày con đặng lên trời thương mến mẹ. Khen ngợi mẹ và cảm ơn mẹ đời đời chẳng cùng. Amen. Lạy cha chúng con nói trên trời, chúng con nguyện đinh cha thật sáng, nước cha thì đến ý, cha thì hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay luôn thật hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con, xin chớ để chúng con xa chưa cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kính mừng Maria, đời ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà cũng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Thánh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Như đã có trước vô cùng và bây giờ và có và đời đời chẳng cùng. Amen. Lạy Thánh Nữ Đồng Trinh Maria là mẹ rất nhân từ, hãy nhớ xưa nay chưa từng nghe có người nào chạy đến cùng Đức Mẹ, xin bào chữa cứu giúp mà Đức Mẹ từ bỏ chẳng nhầm lời. Vì sự ấy con lấy lòng trong cậy thăng vang, nên xâm mình xuống dưới chân Đức Mẹ là nữ đồng trinh trên nơi các kẻ đồng trinh. Xin Đức Mẹ nói đến con là kẻ tội lỗi, nghe là mẹ Chúa cứu thế. Xin cho bỏ lời con kêu xin một vũ lòng thương, nhậm lời con cùng. Amen. Lấy mẹ hằng cứu giúp, cuối xin mẹ ban phép lành, con theo lòng mẹ hay lân ai, chớ chi phép lành mẹ ban hằng ở cùng chúng con luôn. Hầu trong mọi nơi, mọi giờ chúng con hằng đặng ơn mẹ dịu dàng, che chở ủi an và cứu giúp chúng con luôn. Xin mẹ ban phép lành các duyên cho sự chúng con đã giúp quyết, là chạy đến cùng mẹ trong hết mọi dịp, và trở về cùng mẹ trong những khi làm việc khẩn cầu. Ôi xin mẹ lành hằng gìn giữ chúng con đẹp lòng mẹ luôn ở đời này và đời sau vô cùng. Amen. Lạy nữ vương gia đình, mẹ ở đây với chúng con, vui buồn sương khổ, mẹ con cùng nhau chia sẻ. Xa mẹ chúng con biết cây trong ai, đời chúng con gian nan khổ sức. Gia đình chúng con long đong tối ngày, nhưng có mẹ ở bên chúng con thấy quên hết ưu phiền. Vui sống qua kiếp lưu đày, mong ngày sống sung sướng cùng mẹ muôn đời trên thiên đàng. Amen.